Xin chào các bạn. Ở bài trước thì chúng ta đã biết cách đàn phần hợp âm in cơ của bài Holiday. Và ở bài này thì chúng ta sẽ thực hành phần hợp âm đó với phần guitar solo. Và bây giờ chúng ta bắt đầu. Và sau đây tôi sẽ gửi đến các bạn chỉ riêng phần guitar solo để các bạn có thể tự tập ở nhà. Chúc các bạn thành công.